dâng hương. Nguyện đem lòng thành kính gửi theo đám mây hương, phảng phất khắp mười phương, cúng dường ngôi Tam Bảo, thề trọn đời giữ đạo, theo tự tánh làm lành, cùng pháp giới chúng sanh, cầu Phật từ gia hộ, tâm Bồ đề kiên cố, chí tu học vững bền, xa bể khổ nguồn mê, chóng quay về bờ giác. Nam mô hương cúng dường Bồ Tát, Nam mô hương cúng dường Bồ Tát, Nam mô hương cúng dường Bồ Tát Ma Ha Tát. Bạch Phật, hôm nay ngày, tháng, năm, đệ tử chúng con phát tâm trì tụng kinh Địa Tạng Bồ Tát Bổn Nguyện, nguyện mười phương ba ngôi Tam Bảo, Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, tiếp dẫn Đạo Sư A Di Đà Phật cùng chư Đại Bồ Tát, chư Hiền Thánh Tăng từ bi chứng minh, gia hộ cho đệ tử chúng con tâm Bồ Đề kiên cố, chí tu học vững bền, xa bể khổ nguồn mê, chóng quay về bờ giác. Lại nguyện cầu chư Phật, chư Đại Bồ Tát phóng quang tiếp độ cửu huyền thất tổ, cha mẹ nhiều đời của đệ tử chúng con cùng hết thảy chúng sanh sớm rõ đường lành, thoát vòng mê muội, vượt khỏi u đồ, siêu sanh lạc độ. Nam mô Chứng Minh Sư Bồ Tát, Nam mô Chứng Minh Sư Bồ Tát, Nam mô Chứng Minh Sư Bồ Tát Ma Ha Tát. Xưng tán Đức Phật, đấng Pháp Vương vô thượng, ba cõi chẳng ai bằng, thầy dạy khắp trời người, cha lành chung bốn loài, quy y tròn một niệm, dứt sạch nghiệp ba kỳ, xưng dương cùng tán thán, ức kiếp không cùng tận. Quán tưởng Phật, chúng sanh tánh thường rỗng lặng, đạo cảm thông không thể nghĩ bàn, lưới đế châu ví đạo tràng, mười phương Phật bảo hào quang sáng ngời, trước bảo tọa thân con ảnh hiện, cúi đầu xin thệ nguyện quy y. Đảnh lễ. Chí tâm đảnh lễ. Nam mô tận hư không biến pháp giới, quá hiện vị lai thập phương chư Phật, tôn pháp hiền thánh tăng, thường trụ Tam Bảo. Chí tâm đảnh lễ. Nam mô ta bà giáo chủ, điều ngự Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, đương lai hạ sanh Di Lặc Tôn Phật, đại trí văn thù sư lợi Bồ Tát, đại hạnh phổ hiền Bồ Tát, hộ pháp chư tôn Bồ Tát, linh sơn hội thượng Phật Bồ Tát. Chí tâm đảnh lễ. Nam mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi A Di Đà Phật, Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát, Đại Thế Chí Bồ Tát, Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát, Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát. Tán lư hương. Kim lư vừa bén chiên đàn, khắp sông pháp giới đạo tràng mười phương, hiện thành mây báo kiết tường, chư Phật rõ biết ngọn hương chí thiền, pháp thân toàn thể hiện tiền, chứng minh hương nguyện phước liền ban cho. Nam mô hương vân cái Bồ Tát, Nam mô hương vân cái Bồ Tát, Nam mô hương vân cái Bồ Tát Ma Ha Tát. Chú Đại Bi. Nam mô Đại Bi Hội Thượng Phật Bồ Tát, Nam mô Đại Bi Hội Thượng Phật Bồ Tát, Nam mô Đại Bi Hội Thượng Phật Bồ Tát. Thiên Thủ Thiên Nhãn Vô Ngại Đại Bi Tâm Đà La Ni. Nam mô Hắc Ra Đát Na Đa Ra Dạ Gia, Nam mô A Rị Gia Bà Lô Yết Đế Thước Bát Ra Gia, Bồ Đề Tát Đoả Bà Gia, Ma Ha Tát Đoả Bà Gia, Ma Ha Ca Lô Ni Ca Gia, Án Tát Bàn Ra Phạt Duệ Số Đát Na Đát Tỏa. Nam mô Tất Kiết Lật Đoả Y Mông A Rị Gia, Bà Lô Yết Đế Thốt Phật Ra Lăng Đà Bà, Nam mô Na Ra Cẩn Trì Hê Rị Ma Ha Bàn Đa Sa Mế, Tát Bà A Tha Đậu Du Bằng A Thệ Dựng, Tát Bà Tát Đa Na Ma Bà Già,
ma phạt đạt đậu đát điệt tha án a bà lô hê lô ca đế ca ra đế di ha rị ma ha bồ đề tát đoả tát bà ma ra ma hê rị đà dựng câu lô yết mông độ lô phạt xà gia đế ma ha phạt xà gia đế đà ra đệ rị ni thất phật ra gia giá ra mạ phạt ma ra một đế lệ y hê di hê thất na a ra xăm phật ra xá lợi phạt xăm phật ra xá gia hô lô ma ra hô lô hê rị ta ra tất rị tô rô bồ đề dạ bồ đà dạ bồ đà dạ di đế rị dạ na ra cẩn trì địa rị sắc ni na ba dạ ma na ta bà ha tất đà dạ ta bà ha ma ha tất đà dạ ta bà ha tất đà vũ nghệ thất bàn ra dạ ta bà ha na ra cẩn trì ta bà ha ma ra na ra ta bà ha tất ra tăng a mục khê gia ta bà ha ta bà ma ha a tất đà dạ ta bà ha dạ kiết ra a tất đà dạ ta bà ha ba đà ma yết tất đà dạ ta bà ha na ra cẩn trì bàn già ra dạ ta bà ha ma bà lợi thắng yết ra dạ ta bà ha nam mô hắc ra đắc na đa ra dạ gia nam mô a rị gia bà lô yết đế thước bàn ra dạ ta bà ha án tất điện đô mạng đa ra bạc đà dạ ta bà ha án tất điện đô mạng đa ra bạc đà dạ ta bà ha án tất điện đô mạng đa ra bạc đà dạ ta bà ha nam mô thập phương thường trụ tam bảo nam mô thập phương thường trụ tam bảo nam mô thập phương thường trụ tam bảo bài tựa về địa tạng bồ tát chí tâm quy mạng lễ u minh giáo chủ bổn tôn địa tạng bồ tát ma ha tát lại đức từ bi đại giáo chủ địa là dày chắc tạng là chứa đủ cõi nước phương nam nổi mây thơm rưới hương rưới hoa hoa vần vũ mây sinh mưa báu số không lường lành tốt trai nghiêm cảnh dị thường người trời bạch phật nhân gì thế phật rằng địa tạng đến thiên đường chư phật ba đời đồng khen chuộng mười phương bồ tát chung tin tưởng nay con có sẵn thiện nhân duyên ngợi khen địa tạng đức vô lượng lòng từ do chứa hạnh lành trải bao số kiếp độ sanh khỏi nàng trong tay đã sẵn gậy vàng giọng tan cửa ngục cứu toàn chúng sanh tay cầm châu sáng tròn viền hào quang soi khắp 3000 đại thiên diêm vương trước điện chẳng hiền đài cao nghiệp cảnh soi liền tội căn địa tạng bồ tát thượng nhân chứng minh công đức của dân diêm phù đại bi đại nguyện đại thánh đại từ bổn tôn địa tạng bồ tát đại bi đại nguyện đại thánh đại từ bổn tôn địa tạng bồ tát đại bi đại nguyện đại thánh đại từ bổn tôn địa tạng bồ tát ma ha tát văn phát nguyện kính lại đức thế tôn quy mạng mười phương phật con nay phát nguyện rộng thọ trì kinh địa tạng trên đền bốn ơn nặng dưới cứu khổ ba đường nếu có ai thấy nghe đều phát tâm bồ đề hết một báo thân này sanh qua cõi cực lạc nam mô bổn sư thích ca mâu ni phật nam mô bổn sư thích ca mâu ni phật nam mô bổn sư thích ca mâu ni phật kệ khai kinh phật pháp rộng sâu rất nhiệm màu trăm nghìn muôn kiếp khó tìm cầu con nay nghe thấy chuyên trì tụng nguyện tỏ Như Lai nghĩa nhiệm màu nam mô u minh giáo chủ hoằng nguyện độ sanh địa ngục vị không thể bất thành phật chúng sanh độ tận phương chứng bồ đề đại bi đại nguyện đại thánh đại từ bổn tôn địa tạng bồ tát nam mô u minh giáo chủ hoằng nguyện độ sanh địa ngục vị không thể bất thành phật chúng sanh độ tận phương chứng bồ đề đại bi đại nguyện đại thánh đại từ bổn tôn địa tạng bồ tát nam mô u minh giáo chủ hoằng nguyện độ sanh
địa ngục vị không thể bất thành Phật, chúng sanh độ tận, phương chứng Bồ Đề, đại bi đại nguyện đại thánh đại từ bổn tôn địa tạng Bồ Tát Ma Ha Tát.